Bộ ngoại truyện Rimuru và lớp học ám sát Assassination Classroom. Tập 3. Một ngày bất ổn. Nhớ like và đăng ký kênh để mình có thêm động lực làm nhiều video hay hơn nữa nhé. Xin chào mọi người, mình là Satoru Mikami, rất mong được giúp đỡ. Tôi cười một nụ cười hiền diệu nói rồi nhìn các thành viên trong lớp thì thấy cả lớp đều đỏ mặt. Sao vậy nhỉ, tôi nghĩ rồi đột nhiên tôi nghe có vài âm thanh nhỏ phát ra, chủ yếu là khen về nhan sắc của tôi. Thôi được rồi, chắc em đã nghe thầy hiệu trưởng thông báo về mục đích chính của lớp học này rồi nhỉ? Vâng ạ, là phải ám sát thầy đúng không ạ? Tôi quay sang nhìn Koro Sensei. Rất tốt, đúng rồi đấy, vậy chúc em may mắn nhé, thầy Koro nói với khuôn mặt có sọc xanh lá trên mặt. Dạ vâng ạ, thế giờ em sẽ ngồi ở cạnh Ritsu nhé. Ritsu là ai vậy? Tôi nói rồi nhìn xung quanh thì thấy một cái thùng máy. Đột nhiên nó sáng lên thì thấy một cô gái mái tóc tim cùng đôi đồng tử màu xanh dương. Mình là Ritsu, rất mong được giúp đỡ. Ritsu lên tiếng. Cái quái gì vậy, hệ thống AI ở đây đỉnh vậy, tôi nghĩ. Rất mong được giúp đỡ, tôi nói rồi đi tới cái ghế bên cạnh Ritsu rồi mở học bàn ra thì thấy một khẩu súng lục, một băng đạn và một con dao làm bằng chất liệu cao su. Thấy biểu cảm của tôi, thầy Koro lên tiếng. Đấy là dụng cụ đặc biệt chỉ dùng để ám sát thầy, và ngoài việc dùng để ám sát thầy ra đừng dùng làm gì khác cả nhé. Vâng, tôi cười nói rồi nạp đạn vào trong súng rồi chĩa nó về phía Koro Sensei. Em muốn làm giờ luôn sao, thế thì tới đi, thầy Koro nói với vẻ mặt sọc xanh lá như lúc nãy. Trước tiên là kiểm tra tốc độ trước nhỉ, tôi nói rồi bắn một phát thẳng về phía Koro Sensei. Đột nhiên thầy ấy biến mất, không là di chuyển với tốc độ nhanh tới mức để lại dư ảnh. Không ngờ đấy, con người ở thế giới này lợi hại thật, tôi nghĩ. Đường bắn của em quá dễ đoán, em cần nhiều kinh nghiệm hơn. Dạ vâng, em sẽ rút kinh nghiệm. Tuy nhiên tôi tươi cười nói, kích hoạt gia tốc tư duy, rồi giơ súng lên bắn thêm một phát nữa. Thầy ấy nhanh chóng né được, tuy nhiên khi thầy ấy dừng lại và chuẩn bị nói gì đó, một con dao đã cầm mạnh vào xúc tu của thầy ấy, khiến thầy ấy phát hoảng, còn cả lớp với vẻ mặt kinh ngạc nhìn tôi. Cái gì? Không thể nào có chuyện này, Koro ngạc nhiên và lúng túng. Thầy nhanh thật đó, tôi nói rồi ngồi xuống. Tuy nhiên em đã đoán được một chút gì đó ở thầy. Từ ban đầu thầy đã có thái độ khinh địch từ lúc em mới bước vào lớp rồi đúng chứ? Nên để lợi dụng việc đó em đã bắn ra một phát để kiểm tra xem thầy sẽ phụ thuộc vào tốc độ hay thể lực, và ngay lúc viên đạn bay tới thầy đã né, chứng tỏ rằng thế mạnh của thầy là tốc độ. Tiếp theo em bắn thêm một phát nữa, lần này là có chủ đích, tất nhiên là thầy nhận ra đúng không viên đạn ở phát đầu tiên. Quả là vậy, em ngắm bắn rất chuẩn, nếu là một con người không có phản xạ nhanh hoặc không có phòng bị thì sẽ dễ dàng bị giết, tuy nhiên nó lại khiến đường bắn của em dễ đoán, Koro nói rồi xúc tu phục hồi lại. Chính vì thế với thái độ khinh địch và tốc độ của thầy sẽ chỉ chú ý tới đường đạn của em bắn tới mà không để ý con dao phòng đi, nhưng vì không biết được thầy sẽ chạy đi chỗ nào nên em chỉ phóng đại qua bên trái hoặc phải rồi để định mệnh sắp đặt. Tôi cười nói. Thật kinh ngạc, Koro. Cậu khá đấy, với cả lời vừa rồi chỉ là nói xạo thôi nhỉ, Kama nói với tôi. Đâu có đâu, thật mà, tất cả chỉ là do tớ ăn may thôi, ha, tôi cười nói rồi ngồi xuống. Thật ra là do đã chiến đấu với môi trường tốc độ cao nhiều nên việc đoán được bước di chuyển của đối phương là điều cần thiết, với cả do đã kích hoạt gia tốc tư duy, nên nhìn thấy chuyển động của Koro cũng không khó. Sau đó tiết học được bắt đầu. Góc nhìn thứ 3. Ở đâu đó ngoài không gian có rất nhiều con quái vật với hình dạng quái dị đang tạp hợp tại một căn phòng có chứa một cái máy gì đó. Có vẻ như bọn chúng đang chuẩn bị một thứ gì đó.
Đột nhiên cánh cửa căn phòng mở ra và Yuki, Bilio, bước vào, sau đó những con quái vật tất cả đều quỳ xuống hết. Báo cáo đi Yuki, Bilio, nói lên giọng nói rồi phát ra một khí tức khổng lồ khiến không gian xung quanh chấn động. Dạ vâng, một tên nào đó nói trong khi lo sợ khí tức của Yuki, Bilio, và đang cầm trên tay một quả cầu có chứa một nguồn năng lượng màu xanh đang ở trong đó. Vâng, chúng tôi đã tìm thấy thứ ngài căn dặn rồi ạ, tên nào đó. Làm tốt lắm, Jirep đưa nó cho ta Yuki, Bilio. Vâng ạ, Jirep nói rồi đưa quả cầu cho Bilio. Thật đẹp, một nguồn năng lượng thật tuyệt vời, nó sẽ là một thứ có ảnh hưởng lớn với ta. Người làm rất tốt Jirep, Bilio cười nói. Cảm tạ ngài, nhưng tôi có thể hỏi ngài một câu được không ạ Jirep? Cứ nói đi, đừng khách sáo, Bilio. Tôi biết điều này hơi bất kính nhưng tôi có thể hỏi ngài có thật sự đã tái sinh chưa thưa chúa tể Jirep? Hỗn xược, một cô gái khác quát to. Bình tĩnh đi Rius, Bilio. Vâng ạ, Rius, ta đã thật sự tái sinh bằng cơ thể của con người này. Tuy nhiên hiện tại ta vẫn còn khá yếu vì mới mở được 2/8 sợi xích. Tất cả là tại con nhỏ đó, ta thề ta sẽ giết ngươi Fiora, Bilio nói với giọng tức giận. Xin ngài bớt nóng, Rius nói để xoa dịu Bilio. Thôi được rồi, làm đi, Bilio nói rồi đưa quả cầu cho Rius. Vâng, Rius nói rồi cầm quả cầu bỏ vào trong cỗ máy. Đột nhiên một làn khói bay ra từ cổ máy báo hiệu rằng nó đã bắt đầu được kích hoạt. Sau một lúc kích hoạt, cánh cửa đột nhiên mở ra, từ trong đó một hình bóng quen thuộc bước ra. Tối hôm đó, tôi hiện đang trở về nhà của mình sau buổi học với Koro-sensei và những gì hôm nay tôi học là toán, ám sát, tiếng Anh, ám sát, lý, ám sát, hóa, ám sát, gia đình, ám sát. Cuối cùng là ra về cái ngày hôm đó tôi đã quen được khá nhiều người như Nagisa, Kama, Kayano, gì mà phải học liền 10 tiết trong khi trong đó có 5 tiết y chang nhau à. Và tất nhiên tôi không tham gia các cuộc ám sát cùng lớp vì dù gì đây cũng là giai đoạn phát triển của những con người ở đây. Nếu tôi ám sát ổng ngay tại lớp thì còn gì vui nữa, nên việc ám sát thì bỏ đi, nhưng chắc lâu lâu tôi cũng nên giúp bọn họ một chút. Tôi nghĩ, đang trên đường đi thì tôi thấy một gã đàn ông bán kem đang ở trên một chiếc xe bán kem, đeo trên mình một cái mặt nạ kỳ lạ, chắc là hình con gấu nhưng nó bị vỡ khá nhiều, nhất là ở phía bên trái. Nhìn ổng, đột nhiên cơn thèm kem của tôi lại trào lên. Nghĩ lại thì lâu rồi cũng chưa ăn kem, hay mua một cây nhỉ, tôi nghĩ trong khi bước tới cái xe bán kem. Anh bán kem nhìn thấy tôi thì lên tiếng chào hỏi. Xin chào cô bé, anh tên là Rod, cho hỏi cô bé xinh đẹp đây muốn mua gì? Hỏi lạ, đi tới xe bán kem không mua kem thì mua thịt chắc, tôi nghĩ. À vâng, cho em một cây kem vị gì cũng được ạ, tôi nói và không nói mình là con trai vì gã này nhìn khá đáng nghi, với cả giải thích cũng khá tôn thời gian. Được rồi, Rod nói rồi đi lấy kem. Cho tôi. Sau một lúc chờ đợi, Rod đã từ trong xe đưa kem cho tôi. Tôi nhẹ nhàng liếm thử một miếng, rồi đột nhiên từ trong cái mặt nạ nó bắn ra cái khí gì đó khá mát. Chắc là dịch vụ nhỉ, tôi nghĩ rồi ném tiền cho gã trong sự ngỡ ngàng của gã rồi quay lưng bước tiếp. Tuy cơ thể Di đã trở thành con người nhưng những chức năng kiểu kháng nhiệt vẫn còn, và Di cũng đề phòng trường hợp bất trắc vì đây là thế giới khác với công nghệ khá hiện đại, ai biết chuyện gì sẽ xảy ra. Tôi tiếp tục bước tiếp để về nhà mình. Trên tay là một cây kem nhưng có cảm giác vị nó hơi lạ, nó ngon hơn mấy cái tôi từng ăn ở thế giới cũ của tôi mà thôi kệ đi. Tôi tiếp tục đi về nhà thì thấy một quán bán takoyaki, thì tất nhiên tôi đi vào để mua rồi, và hiện tại tôi đang có trên tay một cây kem và một hộp takoyaki, vừa đi vừa ăn. Sau khi ăn xong tôi cũng chợt nhận ra mình đang đi lạc và đang đứng trước một cánh rừng. Tôi nhìn xung quanh không thấy ai và còn có một cái bảng cảnh báo đây là khu vực cấm nữa.
Vì trí tò mò nên tôi cũng lén lút bước vào đi. Trong rừng đang đi tôi ngửi thấy mùi kỳ lạ, nó khá giống mùi máu, vì thế tôi quyết định đi tới nơi phát ra cái mùi đó. Sau khi tới nơi thì đây là một cảnh tượng kinh dị, xác người ở khắp nơi, máu chảy be bét, thậm chí còn có mấy người có dấu hiệu bị dẫm bẹp. Chắc là do một sinh vật to lớn nào đó, tôi nghĩ trong khi vẫn tỏ ra bình thản và chợt nhận ra có gì đó sai sai. Thế quái nào thế giới này lại có một con quái vật to tới mức dẫm chết người cơ chứ, đây không phải trái đất à? Hết con bạch tuộc phá hủy mặt trăng rồi thì thôi đi chứ đâu ra thêm một con quái vật siêu to khổng lồ nữa. Tôi hét lớn rồi tự nhiên thấy một cái cây nhìn khá khác biệt, nó khá cao và vì trời tối, tôi cũng không thể nhìn hết được toàn cây nên tôi liền tiến tới rồi từ từ dùng sức thử đẩy nó đi và nó ngã xuống luôn, khiến tôi ngạc nhiên. Thế sao nó lại nặng như vậy nhỉ? Nhưng thôi kệ nó, ngã mất tiêu rồi. Tôi thành thật xin lỗi ngài cây, tôi nói rồi đột nhiên nghe thấy tiếng loa vang lên, nghĩ đó là tiếng xe cảnh sát. Tôi liền chạy ra khỏi khu rừng trong vô thức và cho đến khi kiệt sức thì kỳ diệu làm sao tôi đã đứng trước căn hộ mà mình thuê. Tôi vui mừng rồi bước vào nhà của mình. Khi vào trong phòng thì nhìn đồng hồ thì giờ đã là gần 10 giờ tôi rồi nên tôi quyết định đi tắm. Khi bước vào nhà vệ sinh, tôi vừa mới chuẩn bị cởi đồ ra thì gặp ngay một ông lão với khuôn mặt kỳ quái và bộ đồ hở hang bước từ đâu đó ra. Tôi thấy vậy liền giật mình rồi ông già đó bước tới chỗ tôi nói: "Xin chào cô bé." "Vâng, ông cần gì ạ?" Tôi hơi hoảng đáp. "Là mạng của cô bé," ông già đó nói rồi đi tới chỗ tôi. Tôi liền dùng sức đấm thật mạnh vào người lão. Thốt chết, tôi bất giác thốt ra vì nghĩ cái bức tường và ông lão đó có thể nguy hiểm đến tính mạng, nhưng cảnh tượng tiếp theo khiến tôi ngạc nhiên. Ông lão đó biến mất từ trong bức tường và khi thấy cảnh đó tôi quyết định không tắm nữa mà đi ngủ luôn. Tôi tắt đèn rồi đi ngủ chuẩn bị đánh một giấc ngon lành thì tôi có cảm giác như có ai đó đang nhìn tôi ở ngoài cửa. Ủa, giờ này ai lại tới nhỉ? Tôi nghĩ rồi bước ra trước cửa hỏi: "Ai vậy?" Không có tiếng hồi đáp. Thấy vậy tôi liền bức mình mở cửa ra thì thấy một gã với khuôn mặt trắng bệch với chiếc áo hoodie màu trắng nốt, cặp mắt trợn ra nhìn tôi như thằng nghiện, còn miệng thì dài tới mang tai và với một con dao trên tay. Nếu tôi nhìn không nhầm tôi liền đóng cửa lại thật mạnh vì nghĩ thằng đó đang chơi khắm tôi thì hắn đập cửa. Tôi liền nóng máu xách cây chổi trong nhà mở cửa ra rồi với tốc độ cực nhanh tôi vã cây chổi đó vào đầu hắn ta khiến hắn ta bị choáng một chút, sau đó là quẳng hắn ra ngoài, khóa cửa lại vì hình như hồi nãy tôi chưa khóa cửa. Thật là một ngày mệt mỏi. Sáng hôm sau, hiện tại tôi đang ở trong lớp học và cảm thấy mệt mỏi vì ngày hôm qua thì đột nhiên piano Kaede lên tiếng. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình một like và đăng ký kênh nhé.